tôi còn nhìn thấy một vầng hào quang rộng lớn, cách mặt trời một khoảng không xa lắm, nhưng lớn hơn gấp mấy lần mặt trời. Những tia hào quang, hai màu xanh và vàng, cứ long lanh tỏa ra thật rộng lớn, rồi lại thu nhỏ, lặp đi lặp lại nhiều lần, rồi tự nhiên vụt tắt.